Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm món sữa đậu gà và bánh pancake đậu gà. Các bạn nào không dùng được đậu nành, không uống được sữa đậu nành thì chúng ta có thể dùng đậu gà để làm ra những ly sữa thơm ngon, đầy dinh dưỡng nha các bạn. Cô cũng nói sơ về đậu gà cho các bạn hiểu như thế này. Đậu gà là một loại hạt nhiều đạm, nhiều chất xơ, nhiều khoáng chất và nhiều vitamin. Trong đậu gà có chất chống oxy hóa, giúp cho cơ thể chúng ta cân bằng, bồi dưỡng sức khỏe, luôn luôn ở trạng thái ổn định. Nào, bây giờ cô mời các bạn cùng theo dõi. Để làm sữa đậu gà, chúng ta cần có những nguyên liệu sau. 50g đậu gà, các bạn sẽ ngâm trong thời gian khoảng từ 7 đến 8 giờ đồng hồ. Hoặc là các bạn có thể ngâm qua đêm cho đến khi đậu mềm. Sau đó chúng ta xả sạch và đem xay nhuyễn nha các bạn. Một ít vanilla bột, một cây lá dứa, 700g nước và 300g sữa tươi. Đầu tiên cô sẽ xay đậu gà. Cô sẽ cho 50g đậu gà vào máy xay sinh tố nha các bạn. 700g nước này cô sẽ cho một lượng vừa đủ để xay đậu thôi, còn bao nhiêu mình giữ lại. Các bạn cho nước hơi ngập lên trên đậu gà khoảng 1 phân nha. Sau đó mình đậy nắp lại và xay. Chúng ta kiểm tra coi đậu đã được nhuyễn không các bạn. Chúng ta sẽ xay thật là nhuyễn nha. Cô sẽ xay thêm lần thứ hai cho đậu thật là nhuyễn. Sau khi đã xay đậu xong, cô sẽ cho vào trong tô nha, và mình sẽ lượt qua đây nha các bạn. Để cho cái nước nó thật là mịn á, và không dướng những cái hạt đậu nhỏ nhỏ còn sót lại, thì cô sẽ lót thêm một miếng vải ha, để mình lượt qua 2 lớp. Các bạn sẽ cho đậu vô trong cái đồ lượt này, có lòng một cái khăn á, chúng ta sẽ dắt thật là ráo ha. Phần đậu còn ở bên trong máy, chúng ta sẽ cho nước thêm, lượng nước mà hồi nãy mình còn lại ở trong phần 700g đó các bạn. Chúng ta sẽ cho từ từ hết lượng nước mà có trong thành phần nguyên liệu ha các bạn, và mình lượt xuống. Sau khi đậu đã xuống bớt nước rồi, chúng ta sẽ dừng lại và dùng tay dắt cho đậu xuống hết nước này các bạn.
Về phần bã đậu này nè, bã đậu đã được xay nhuyễn này, chúng ta sẽ dùng bã đậu này để làm bánh pancake nha các bạn. Mình vừa dắt nhẹ nhẹ, nó vẫn còn nước ở trong đây một ít. Sau khi sữa đậu gà mà chúng ta đã dắt xong, cô cho vô nồi và bắt lên bếp nấu nha các bạn. Trong quá trình nấu chúng ta thường xuyên đảo đều. Khi sữa sôi chúng ta sẽ thả lá dứa vào nha các bạn. Và lúc này các bạn đổ sữa tươi vô luôn. Trong đậu gà nó cũng có cái tinh bột nữa, thành ra sữa chúng ta nấu nó sẽ có cái độ sánh nhẹ theo cái khẩu vị của các bạn. Nếu mình muốn uống loãng hơn thì mình có thể cho thêm sữa tươi nha các bạn. Còn mình muốn uống cho nó có cái vị nó đậm đà mà nó có cái độ sánh nhẹ nhẹ thì chúng ta sẽ giữ nguyên định lượng này. Để cho sữa mịn sau khi nấu xong chúng ta có thể lượt qua một cái rây một lần nữa nha các bạn. Khi sữa sôi chúng ta sẽ tắt bếp nha các bạn. Và trước khi tắt bếp cô sẽ cho một chút xíu vanilla vô để sữa có hương thơm đó các bạn. Các bạn sẽ đậy nắp lại để sữa không có bị đóng dáng ở trên mặt sữa. Chúng ta sẽ để lá dứa ở trong sữa luôn cho nó thơm nha các bạn. Tiếp theo cô sẽ hướng dẫn cho các bạn làm bánh pancake đậu gà. Để làm bánh pancake đậu gà chúng ta cần có 3 quả trứng gà, 150g bột mì số 8, 15g bột nổi và cái bã đậu mà hồi nãy mình làm sữa đậu gà đó các bạn. Sau khi dắt xong chúng ta sẽ lấy cái bã đậu và mình làm cái bánh pancake này. 50g bơ chảy, một ít vanilla bột, 250g sữa tươi và 100g đường cát trắng nha các bạn. Cô sẽ hướng dẫn cho các bạn làm bánh pancake đậu gà. Thì 3 quả trứng gà chúng ta sẽ tách ra, lòng đỏ để riêng và lòng trắng để riêng nha các bạn. Một 100g đường cát, cô sẽ cho một ít vô trong lòng đỏ trứng nha các bạn. Các bạn sẽ đánh, dùng với lòng đánh tan lòng đỏ trứng với đường. Bước kế tiếp, cô sẽ cho sữa tươi, 250g sữa tươi vô trong lòng đỏ trứng và đường và quậy đều hỗn hợp. Xác đậu gà sau khi mà làm sữa xong chúng ta sẽ dùng xác đậu này để làm bánh pancake đậu gà nha các bạn. Tiếp tục cho 150g bột mì số 8 và 15g bột nổi rây mịn cho vào trong hỗn hợp. Chúng ta sẽ quậy đều hỗn hợp cho bột tan hòa quyện vào trong hỗn hợp trứng, sữa và bột đậu gà. Các bạn sẽ dùng cái vét này để vét xung quanh đáy tô và thành tô để kiểm tra cho cái hỗn hợp nó mịn, thật là mịn nha các bạn.
Sau đó chúng ta sẽ đánh bông lòng trắng trứng với đường còn lại và trộn lòng trắng trứng vào trong hỗn hợp. Cho một ít vanilla bột vào trong lòng trắng trứng luôn nha các bạn, và đánh tiếp cho đến khi lòng trắng trứng bong đặc, tạo chớp dẻo, đứng, bóng mịn. Chớp trứng đứng bóng mịn như thế này, chúng ta dừng lại, ta sẽ trộn lòng trắng trứng nha vào trong cái hỗn hợp ban đầu nha các bạn. Trong quá trình trộn, các bạn cố gắng trộn cho cái lòng trắng trứng nó tan hòa quyện mịn ha, mà không bị dở bọt khí nha các bạn. Chúng ta đừng có trộn quá mạnh tay, nhẹ nhàng và đều. Và đồng thời lượng bơ chảy chúng ta rưới vào trong hỗn hợp và trộn đều luôn. Các bạn nên nhớ là thao tác trộn phải nhẹ nhàng ha. Bạn kiểm tra bằng mắt để cho trong quá trình trộn mình phát hiện ra được là lòng trắng trứng nó chưa tan đều á, thì mình sẽ dùng cái vét mà giải tán nhẹ cho lòng trắng trứng nó mịn ra. Hỗn hợp trộn xong phải có một màu đồng nhất nha, bơ phải được tan đều trong hỗn hợp luôn. Và khi trộn xong các bạn thấy hỗn hợp thật là mịn ha, bong đặc, không có hiện tượng tách giữa nha. Sau khi trộn hỗn hợp bột xong, cô sẽ hướng dẫn các bạn chiên bánh pancake. Thì ở đây cô sẽ dùng chảo chống dính và mình sẽ mở bếp ở nhiệt độ lửa thấp thôi các bạn. Khi chảo nóng chúng ta sẽ múc bột cho vào chảo, và các bạn lưu ý mình sẽ múc đều tay ha, lượng bột đưa vô nó phải đều. Khi bánh sôi và nổi lên nhiều bọt khí, lúc đó chúng ta sẽ dùng cây vét mình xem nhẹ bên dưới, nếu bánh vàng thì chúng ta trở mặt bánh lại nha các bạn. Bánh đã vàng ha, cô sẽ trở mặt bánh lại. Các bạn nướng bánh cho bánh nó đạt cái độ vàng là màu hơi ngả nâu ha. Và sau khi lật lại mình sẽ áp bên dưới cho nó hơi vàng rám, cho nó chín ráo hẳn bên dưới. Trong quá trình làm mình tránh từ tình trạng là lấy cái vét hay gì mình đè lên bánh ha, hãy để cho bánh nó phồng xốp.
tục chúng ta lại đổ cái kế tiếp. Và cứ như vậy chúng ta sẽ đổ bánh cho hết ha các bạn. Bột này nếu dư các bạn có thể để trong tủ lạnh và mình để được qua đêm. Sữa đậu gà và bánh pancake đậu gà chúng ta vừa làm xong. Cô mời các bạn cùng thưởng thức nha. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Mến chào các bạn. Bye bye.